Kính chào quý khán thính giả. Ngày 11 tháng 11 hàng năm là ngày cựu chiến binh của Hoa Kỳ để vinh danh tất cả cựu chiến binh từng phục vụ dưới quốc kỳ nước Mỹ. Lễ này có truyền thống lâu đời với danh xưng trước là Armistice Day, mãi đến thời Tổng thống Dwight D. Eisenhower ký sắc lệnh thay thế Armistice Day bằng Veterans Day vào ngày 1 tháng 6, 1954. Vào lúc 9 giờ 45 phút sáng thứ Bảy, nơi khu vực đại lộ Sandy, thành phố Portland, đã diễn ra buổi diễn hành do Hội Cựu chiến binh Hoa Kỳ Oregon tổ chức. Buổi diễn hành với sự tham dự của 65 hội cựu quân nhân, quân đội, cảnh sát, dân sự và các đội nhạc, đặc biệt với tham dự của Hội cựu quân nhân Việt Nam Cộng hòa Oregon. And we wanted to know your thoughts about Veterans Day. It's a celebration that honors people that have served this country and, as I find, yours. Thank you very much. Republic of Vietnam Armed Forces Veterans of America. They fought side by side with the United States Armed Forces against a common enemy to protect the freedom for South Vietnam in the Vietnam War. Ngày lễ này còn là dịp để người Mỹ cảm tạ các cựu chiến binh từng tham gia các cuộc chiến bảo vệ tự do trong quá khứ và hiện nay. Sự tham gia của Hội Cựu chiến binh Việt Nam Cộng hòa Oregon là một nét đẹp truyền thống đang duy trì nơi hải ngoại. Chúng tôi phóng viên Oregon tường trình cho SPTN từ thành phố Portland.